Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh mì sữa nho dừa. Công thức này thì Diễm làm theo yêu cầu trong nhóm vào bếp cùng Diễm Na Uy. Cái phần bột mình sẽ làm đặc biệt hơn chút ha, mình cho dừa trực tiếp vào luôn. Vì vậy khi ăn cái bánh nó mềm xốp và thêm chút dừa, ngon lắm luôn. Và phần topping vừa thơm nè, ngọt và béo, thêm chút chua của nho khô nữa. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp nướng bánh với Diễm nha. Công thức này mình cần 500g bột bánh mì hay là bột mì số 13. Diễm dùng bột mì của Na Uy nha. Cái protein của bột mì này là 12,1%. Bột mì này mình cho vào trong cái thau để mình nhồi luôn. Tiếp theo mình có 5g muối. Muối thì mình dùng muối nhuyễn nha. 65g đường, Diễm cũng dùng đường cắt nhuyễn luôn. Men nở thì Diễm cho 8g và men không cần kích hoạt. Men này là men ngọt, tức là men dùng cho những công thức có đường nhiều. Nếu mà mình dùng men lạc, men làm bánh mì bình thường đó thì mình cho 10g. Sữa Diễm dùng 250g và sữa tươi lạnh, tức là lấy ngay từ trong tủ lạnh ra luôn. Và để cho cái bánh nó mềm lâu và nó thơm ngon hơn đó, Diễm có thêm 50g kem tươi, cũng là kem tươi lạnh. Nếu mà mình không có, mình có thể thay bằng whipping cream hoặc là nước cốt dừa đều được. Diễm có thêm ở đây là một cái trứng gà nè. Trứng gà này bây giờ mình sẽ tách lòng đỏ và lòng trắng ra riêng. Lòng đỏ mình để sang một bên, để chút nữa mình pha vào cái phần dừa mình phủ lên trên bánh. Còn cái lòng trắng trứng này thì mình cho vào trong bột để mình nhồi luôn. Cái trứng này nếu mà Diễm cân luôn vỏ nó là 62g nha. Mình có thêm ở đây là 40g dầu ăn, giúp cho khi bánh nguội nó vẫn mềm, nó không có bị khô. Và 60g bơ lạnh, tức là bơ lấy ngay từ trong tủ lạnh mình cắt ra vẫn còn cứng ha. Rồi bây giờ mình cho bột này vào máy và mình bật cái tốc độ thấp. Máy Diễm có 9 số đó thì Diễm để số 1 và mình sẽ nhồi ở cái tốc độ thấp này trong khoảng thời gian là 20 phút. Nếu mà mình nhồi bằng tay thì sau khi cho tất cả nguyên liệu vào, mình đừng có cho bơ nha. Mình sẽ trộn bột, sau đó mình để cho bột nghỉ 10 phút rồi mình mới nhồi. Nhồi được khoảng 5 phút thì mình cho bơ lạnh vào và mình nhồi tiếp. Thời gian nhồi thì cũng tương đương với lại mình nhồi máy. Cái bột này Diễm lưu ý là nó sẽ hơi mềm chút nha. Tại vì mình nhồi đạt xong mình còn cho thêm cái dừa sấy khô vào nữa. Đó, cái này là Diễm nhồi được 20 phút nè. Để Diễm quay gần bột cho mình xem. Mình cầm lên, mình kéo bột lên thì nó nguyên một khối luôn nha. Và tạo màng cũng được nữa, dẻo mềm như vậy nè. Dừa cho vào bánh thì Diễm dùng cái vụn dừa sấy khô, mình cần 50g. Dừa cho vào trong cái phần bột này thì Diễm thấy mình nên dùng cái dừa sấy này. Tại vì nếu mà mình dùng dừa tươi mình nạo ra thì dễ làm cho cái bột nó bị nhão, cái bánh nó thiếu độ xốp và khi ăn nó cũng không có cái dai của dừa. Cho 50g vụn dừa sấy khô vào chung với bột, bật máy lên, mình cũng để tốc độ thấp nha. Và mình nhồi thêm 2 phút cho cái dừa này nè, nó trộn đều với lại bột. Đó, khi mà mình thấy không còn cái vụn dừa khô ở bên ngoài và bột nó tạo lại thành khối là được. Mình cầm bột lên mình thấy bột rất là mềm nhưng mà không có bị nhão hay là dính tay nha. Bột như vậy thì đạt lắm nè, bánh nướng xong sẽ mềm ngon, để sang ngày vẫn không có bị khô. Và tùy mình thích Diễm đã làm thử lần đầu tiên thì Diễm chia cái khối bột ra làm 6 bánh và Diễm không có dùng khuôn. Thì tí xíu nữa phần cuối Diễm sẽ quay cái bánh mà Diễm không dùng khuôn cho mình xem. Còn Diễm thấy mình chia bột này ra làm 12 phần bằng nhau. Mỗi cái miếng bột thì nó khoảng 88g. Rồi bây giờ mình túm bột lại. Và mình tạo cho bột nó tròn chút ha. Bột lúc mà vừa nhồi xong thì nó mềm dẻo, rất là dễ làm. Xe nhẹ thôi, thật ra cũng không có cần tròn lắm đâu. Như vậy. Mình làm hết 12 viên bột luôn nha. Sau khi ve tròn bột xong thì mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy bột kín lại và mình để cho bột nghỉ 15 phút để khi mà mình cho vào trong khuôn cái bột nó không co giãn, sẽ dễ dàng hơn. Để bột ở đây, bây giờ Diễm đi giới thiệu khuôn. Khuôn thì Diễm dùng cái khuôn oval nhỏ như vậy. Cái mã số của khuôn thì nó có ghi ở đây là MD03 nha. Và khuôn mình không có cần phải thoa bơ gì đâu. Nếu mà mình muốn kỹ lưỡng thì mình có thể thoa bơ, nhưng mà Diễm thấy không có cần.
Bột sau khi mà để nghỉ được 15 phút á, thì mình cho miếng bột vào trong khuôn. Mình dùng tay mình ấn cho cái miếng bột nè, nó đều hết cái khuôn ha. Như vậy. Dễ dàng hơn á, thì Diễm thấy mình nên kéo nhẹ cái miếng bột ra, cho nó có cái hình giống như là nó gần bằng cái khuôn á. Và mình để xuống. Và mình nhẹ nhàng, mình cũng đẩy bột ra đều. Vậy là xong, rất là dễ dàng. Dùng khuôn thì dễ hơn là mình tạo hình không có khuôn ha. Sau khi cho bột hết vào trong khuôn thì mình ủ cho bột nở gấp đôi, thời gian từ 60 cho tới 90 phút tùy thuộc vào nhiệt độ nhà mình nha. Trong thời gian đợi bột nở thì Diễm đi làm cái phần topping dừa để lên trên bánh. Diễm có thêm ở đây là 100g vụn dừa sấy khô. Thì cái vụn dừa này nó hơi to, vì vậy Diễm cho vào trong cái máy này nè, mình xay ra cho nhuyễn chút. Nếu mà mình có dừa nạo tươi á, thì Diễm thấy sẽ càng ngon hơn nữa. Cái topping này á, thì mình nên dùng cái dừa tươi sẽ ngon hơn là cái vụn dừa sấy khô này. Lúc mà Diễm làm thử công thức á, thì Diễm không có xay nhỏ ra, Diễm thấy cái bánh nó không có được đẹp, chút nữa mình sẽ xem hình sau nha. Đó, mình cho dừa sấy này vào trong một cái tô. Diễm cho thêm vào 100g đường bột, nên dùng đường bột hoặc là đường cát xay nhuyễn nha. 50g nho khô, nếu mà mình thích ăn nho khô nhiều thì mình cho thêm, nhưng mà cái tỷ lệ này Diễm thấy vừa rồi. Và một cái lòng đỏ hồi nãy mình tách ra mình chừa sẵn đó. Và 80g kem tươi. Diễm lưu ý là nếu mà mình dùng dừa tươi tự nạo á, thì kem tươi mình cho từ từ nha. Mình trộn làm sao cho cái hỗn hợp nó vừa đặc sệt là được. Lúc mà mình vừa trộn mình thấy hơi khô, nhưng mà mình hãy khoan cho kem tươi thêm. Nếu mà mình dùng cái vụn dừa sấy khô thì làm theo đúng cái tỷ lệ như Diễm là ngon. Đây là bột mà Diễm đã ủ được 90 phút nè. Nhiệt độ nhà Diễm hôm nay là 23 độ C. Mình nên kiểm tra bột trước khi mình nướng nha. Ấn vào mình thấy bột đàn hồi rất là tốt như vậy. Như vậy thì bánh nó mới xốp, mới ngon. Thì mình lấy cái phần topping dừa đó, mình chia đều ra 12 bánh, hoặc nếu cân cho chính xác là 28g. Mình dùng muỗng đó, mình trải đều cái phần topping này. Cái nho thì mình nên để cho nó ngay cái đỉnh ha, tại vì khi mà cái bánh nở thì nó sẽ được đẩy ra ngoài cái rìa bánh đó. Sau khi cho hết cái topping dừa lên thì mình mang mình nướng liền luôn ha. Mình làm nóng cái lò nướng trước nha. Diễm để bánh ở đỉnh giữa của lò nè. Mình làm nóng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F và mình sẽ nướng ở nhiệt độ đó luôn. Là nướng mình không bật quạt nha, mình bật hai lửa trên và dưới và mình nướng bánh này ở nhiệt độ 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian từ 18 cho tới 20 phút. Nếu mà mình thích ăn cái phần topping dừa nó mềm á, thì mình nướng 18 phút thôi. Còn cái này Diễm nướng 20 phút tại Diễm thích cho nó vàng và ăn nó hơi giòn, nó sẽ ngon hơn. Vừa lấy bánh ra thì rất là mềm, vì vậy mình phải đợi cho bánh nó nghỉ khoảng chừng 15 cho tới 30 phút á, thì mình hãy lấy ra khỏi khuôn. Cái này là Diễm đã đợi được khoảng 20 phút, mình cầm lên vẫn còn hơi ấm tay. Thì nếu mà mình cho vào trong khuôn như vậy, lúc lấy ra hơi khó chút nha. Mình lấy cái dao mỏng đó, rồi mình đẩy nhẹ cái bánh lên. Đẩy nhẹ như vậy nè. Rồi sau đó mình nâng cái bánh ra luôn, chứ mình đừng có khợi nhiều quá thì cái topping á, nó ở trên nó dễ bị rơi ra ngoài. Đó, rồi nhẹ nhàng mình lấy cái bánh ra thôi. Bánh mà nướng trong khuôn như vậy á, thì Diễm thấy nó mềm, nó xốp hơn, ngon hơn là bánh mình không có dùng khuôn. Đây là bánh mà Diễm không có dùng khuôn nè. Diễm chia bột ra làm 6 phần bằng nhau, rồi cái mình tạo hình mình ấn dẹp dẹp á, rồi khi nướng mình cho topping lên. Như vậy thì mình không có cần dùng khuôn, nhưng mà Diễm thấy có khuôn sẽ giúp giữ cái độ ẩm của bánh á, ngon hơn nhiều. Bánh này á, mình có thể làm sẵn rồi mình cất vào trong tủ đông đá nha. Khi ăn thì mình hâm nóng bằng lò vi sóng hoặc là mình nướng sơ lại thôi. Rất là mềm luôn và thơm lắm. Để Diễm cắt ra bên trong cho mình xem thử ha. Khi cắt á, cũng không có dám cầm mạnh tại vì cái bánh nó rất là mềm. Cái bột bánh này nó mềm, nó thơm á, làm khi mà Diễm ăn á, Diễm nhớ cái bánh panettone á, thường làm trong dịp Giáng sinh của người Ý đó. Mình xem ở đây bánh rất là xốp. Dù bánh xốp nhưng mà không hề bị khô, để sang ngày bánh vẫn mềm ngon nha. Khi ăn á, thì phần bánh này á, nó vừa xốp vừa dai, trúng miếng dừa giống như nó hơi dai sần sật vậy đó. Còn phần trên topping nè, vừa ngọt vừa béo và thêm cái nho khô chua nhẹ nữa, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh mì sữa nho dừa này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm.
Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.